Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong thế giới hoạt hình hiện nay, có rất nhiều nam chính mạnh lên nhờ sư phụ của mình. Họ không chỉ là người dẫn lối về sức mạnh mà còn là điểm tựa về tinh thần và mang ánh sáng như ngọn đèn chỉ đường cho nam chính. Thế nhưng, tinh nghịch thì ngược lại, ngay từ khi bắt đầu, những kẻ mang danh lão sư lại toàn tính kế mưu đồ hãm hại để đoạt xá. Tuy vậy, đó chỉ là mặt tối mà thôi. Ngoài những kẻ muốn hãm hại Vương Lâm thì bên cạnh đó vẫn có những người muốn tốt cho nam chính. Ngoài giúp anh ấy đi con đường đúng đắn, họ còn truyền thụ cho anh ấy toàn bộ tuyệt học đời mình, khiến Vương Lâm khắc sâu trong lòng. Trong số những người tốt đó, Vương Lâm có một vị lão sư không chỉ mạnh, ông còn đối xử với Vương Lâm rất tốt mà không màng vụ lợi. Người này đáng sợ đến mức nào mình cũng không thể hình dung được nữa, ngay cả Thiên Vận Tử trước mặt ngài cũng chỉ có thể ngoan ngoãn cúi đầu. Và người này không phải ai khác, đó chính là Huyền La Đại Thiên Tôn. Ông là một trong 9 đại thiên tôn của Tinh Cương Đại Lục, tu vi đã đạt đến đỉnh cao của bước thứ 3. Huyền La không chỉ có khả năng phá vỡ tinh thần bằng một cái vẫy tay, ông còn có thể khiến toàn bộ động phủ giới sụp đổ. Bên cạnh đó, ông có sự lĩnh ngộ và khả năng điều khiển sâu sắc đối với pháp tắc thiên đạo. Lấy Thiên Vận Tử làm ví dụ, bình thường lão cũng là một nhân vật có tiếng trong giới tu chân, nhưng trước mặt Huyền La, ngay cả tư cách làm nền cũng không có. Huyền La chỉ cần khẽ động một ngón tay, 10.000 Thiên Vận Tử cũng sẽ bị tiêu diệt trong nháy mắt. Sự chênh lệch giữa hai người hoàn toàn không cùng một chiều không gian. Tuy nhiên, việc Vương Lâm có thể bái được một sư tôn chí tôn như vậy hoàn toàn là do duyên phận tình cờ. Ban đầu, khi Vương Lâm đột phá cửu tinh cổ thần, anh ấy không chỉ kích hoạt được huyết mạch cổ thần thuần túy nhất mà còn nhận được huyết mạch của cổ tổ trong truyền thuyết. Động tĩnh này lớn đến mức khiến toàn bộ giới tu chân đều rung chuyển. Luồng khí tức cổ thần ngút trời, giống như ngọn đèn pha trong đêm tối, nó trực tiếp thu hút Huyền La từ Tinh Cương Đại Lục xa xôi tìm đến. Huyền La cũng không làm mấy trò truyền âm cách không màu mè, ông trực tiếp vượt qua không biết bao nhiêu giới vực, ném qua một phân thân để trao đổi với nam chính. Khi Huyền La gặp được Vương Lâm, câu đầu tiên ngài đã tiết lộ thân phận mình là hoàng tôn của nhất mạch cổ tộc, đồng thời ông còn cho Vương Lâm biết về nguồn gốc truyền thừa về cổ tộc trên người cậu. Vương Lâm sau khi biết chuyện thì vô cùng kinh ngạc. Trò chuyện một lúc, Huyền La Đại Thiên Tôn thấy người này tính cách hợp gu của mình, gặp chuyện không hoảng loạn, trong lòng liền nảy sinh ý định thu đồ đệ. Nhưng đại lão thu đồ đâu thể tùy tiện, ngài cần phải xác định xem Vương Lâm có đủ thực lực để kế thừa truyền thừa của mình hay không đã. Chỉ thấy Huyền La đưa tay chỉ một cái, một luồng uy áp có thể để sập cả tinh không lập tức bao phủ lấy Vương Lâm, khiến nam chính hít thở không thông, cảm giác như cả người sắp bị nghiền nát. Thế nhưng trong lòng Vương Lâm lúc này chỉ có một suy nghĩ, ta còn chưa hồi sinh được Uyển Nhi, tuyệt đối không thể lùi bước. Dựa vào sự kiên cường và chấp nhiệm này, anh ấy đã không hề di chuyển một bước. Huyền La thấy vậy liền vui mừng và lập tức thu nạp đồ đệ. Tiếp theo, hai người đã thực hiện nghi thức ba quỳ chín vái trang trọng nhất của cổ tộc. Cũng kể từ đó, Huyền La có thêm một đệ tử chân truyền duy nhất. Cũng bởi thế, ông hết mực yêu thương học trò. Thật sự, ông cứ như một người cha của Vương Lâm. Đầu tiên là cho anh ấy học công pháp sinh tử luân hồi mà mình khổ tu ngàn năm, luyện thành 9 đạo bản nguyên phù văn, trực tiếp khắc vào trong nguyên thần của Vương Lâm. Về sau, trong khi Vương Lâm đột phá đạo thinh cảnh, anh ấy đã bị tâm ma xâm nhập. Cũng nhờ có 9 đạo phù văn này, nó đã trực tiếp giúp nam chính nghiền nát ảo ảnh tâm ma. Tiếp theo, khi Vương Lâm độ đại kiếp cổ tộc, có một đám cường giả bị thu hút đến mà rình rập. Biết tin, Huyền La liền đích thân đi tới hộ pháp. Cảm nhận được uy áp khủng bố đó, mấy tên đại năng liền sợ mất mật mà không dám đi tới nữa. Trong lòng mấy tên này thầm tự nhủ, đại lão này bao che đồ đệ như vậy, không thể chọc vào được, không thể chọc vào được. Cũng nhờ Huyền La hộ pháp, Vương Lâm mới có thể thuận lợi ứng kiếp. Tàn nhẫn hơn nữa là trong đại kiếp cổ tộc, Huyền La đã thể hiện sự bao bọc đồ đệ đến mức cực điểm. Khi đó, cửu tiên lôi bộc gần như đánh xuyên cả Tinh Cương Đại Lục, 3 vị đại thiên tôn còn nhân cơ hội đến để vây đánh, muốn nhân lúc Vương Lâm độ kiếp để gây sự. Thấy vậy, Huyền La trực tiếp đốt cả bản mệnh đạo hỏa của mình, tạo nên màn một trọi 3 kinh điển nhất. Trong trận chiến đó, ngài một quyền đánh nát lôi hoàn, cho dù kẻ địch dùng một mộc tiên kiếm găm vào sống lưng, ngài cũng không rên một tiếng, tất cả chỉ để bảo vệ cho Vương Lâm độ kiếp bình an. Cuối cùng, một tên thiên tôn phải thiêu đốt 3 thành bản nguyên mới có thể thoát thân. Sau này, ông còn làm một việc khiến Vương Lâm vô cùng đau đớn và cảm động, đó là Huyền La đã dùng tinh huyết thiên tôn của mình làm vật dẫn, kéo tàn hồn của Lý Mộ Uyển từ tận cùng cõi u minh trở về. Ông còn giúp những người bạn cũ trong động phủ giới như Tư Đồ Nam, Thanh Thủy đều được chuyển thế đến Tinh Cương Đại Lục. Hành động này đã trực tiếp làm đảo lộn trật tự âm dương, gây ra sự bất mãn của quy tắc thiên đạo và bị nó phản vệ. Thế nhưng ông không tiếc, cuối cùng ông chỉ cười và nói với Vương Lâm: "Đồ Nhi, đây là quà gặp mặt bái sư mà sư phụ tặng cho con." Giờ phút này, ngay cả Tư Đồ Nam người thường ngày ngạo mạn cũng phải khâm phục sát đất. Có thể nói, Huyền La giống như một người thầy, một người cha, một người dẫn đường chỉ lối cho Vương Lâm mà chẳng cần đáp lại. Ông chẳng những có sức mạnh kinh thiên tuyệt địa mà còn có lòng tốt tựa biển trời, thật xứng đáng để người ta nhắc mãi đến tên. Video được thực hiện bởi kênh YouTube Review 5 phút. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.